等一下，温度不够。好的好的，đợi một chút nhiệt độ chưa đến, chưa đủ.参数设定，要输入密码。我看一下，我看不见。进来了。这里面有记录加工件数干多少活，进行记录。然后加热时间、冷却时间，上面都有显示。1进、2进时间都可以任意调整，点一下就可以调整。调整完了确认，然后返回。用这个来检验机器里面哪个部件出现问题了，哪一个部件，机器出现问题以后，它进行提示。平时运行的时候，它指示哪个工作，哪个开始工作了。Mấy gì? Xả bút rồi. Con này nó to. Dùng đây rồi. Gì ạ? Chuyên về hàng. 里边那个解开纸发，cái rất là或者没有绑了，绑上可以。有点有手感行吧？你选正的也都是行，要行有别没有或者就正的，那不如那个这轮打的时候，我怎么办？不平衡。con này đâu nhỉ? Mình nhập vào bằng tay đúng không? Nó to hơn. Mình nhớ không? Khi mình đơn giản bấm nút nó vừa không cần chỉnh lên. Cô ơi. Tại sao ở đây nó lại có những cái bảng điều khiển để dùng tay mà lại còn có quả quan, lại còn có cả cái kia nhỉ? Cả xi. 现在温度还是不够。知道了，再等。